Mình trở lại cái máy làm sữa. Nên bây giờ đang dùng cái cleaning option nha, để clean cái máy đó. First dùng là fill up to cái mark này nè, để là cái chỉ này, cái đường chỉ này là fill to the cleaning area. clean cái máy. Okay. Bỏ nước vô. So we're gonna put water into the fill to the area fill for cleaning. Go over it, don't matter. Just go over it, don't matter. Don't be a chicken. Yeah, we're good. All right. Yeah, we're good. All right, now we're gonna load it to the back of the machine. Là bỏ có cái lỗ gì đây nè. Cái lỗ chỗ này nó phải vô đó nha. Cái lỗ nước ra đấy. Where the water goes out. Nó ăn khớp, nó sẽ slide down by itself when it gets into the socket. Down there, it slides in place. Okay. Vô nó sẽ tự nhiên vô khớp đây, bỏ nó đúng chỗ á. Đấy. Rồi bây giờ ở trên đây, let's see what it says up here. There should be a button to push. What's that? So we do. Did you remove everything from that container? In there, the waste. Okay. This is the That's waste. It. Cái này là cái waste container để hứng mấy cái xác đó nha. Vô trong cái khuôn đó. Okay. Go to that slot right there. You don't have to push it, just slide it in. Just slide. Okay. All right, put the container there. All right, turn on. Nó có cái nút on này nè. There's an on button. Okay. And there's a auto clean. Okay. Cái nút auto clean đây nè. Bấm vô. Nó để 3 phút. So 3-minute auto clean. All right, 3-minute auto clean is flashing right now. Đang chớp đó. Để coi coi sao kìa. Nó có làm gì không. And checking the back, see if it's doing anything yet. It's blinking. There you go. There you go. So it's sucking water in. Sucking water from there. And it's putting the water up here. There you go. Right? Okay. Putting the water in there. And it's gonna auto clean. Nó sẽ vừa cái đầu ở trong đây. Cái này là bỏ đậu ở trong. Yeah. Cái đó cháu đó là bỏ đậu á. So all the net stuff you put is in here, okay? All right, that's where they blend the water, the hot water when it cooks up. Trong này nó sẽ nóng when mình nấu đậu á. Nóng xoay. Nó sẽ hơi nóng ra để nó clean up. Cái này là cái nắp hơi nóng ra nè, không? The steam coming out here is where the steam comes out when you cook it. There you see it fogging up. Đó, hơi nóng lên đó. Làm nóng cũng nhanh, steam quick. So the water is coming out of the dispense container, the waste. Cái nước nó xuống cái chỗ xác nè, nước dơ á. Nó bơm thêm nước dơ như vậy để nó clean nữa. Nước nó xuống này, ông hút nước xuống đó. Yeah, the water is sucking into this container up here. Yeah, thì nãy mình bỏ cho nó. That's where we fill it now. Now it's almost over halfway. Yeah, so we'll probably do a couple of 2 or 3 times. 3 lần, 2 or 3 time cleaning cycle. Now it's heavier pressure. I don't think it's really like
100% clean, but it gets a lot of junk out, you know. Mấy cái chất dơ đồ nó cũng ra cũng nhiều cho mình đỡ clean nhiều. Em hút nước ra dưới đây nè. Yeah. Xả nước ra. Không phải là mình cũng phải clean sơ nữa lại. But xong rồi it's done. So beeping, done cleaning. Alright. See, để coi còn bao nhiêu nước nữa nha. Bên mình bao nhiêu rồi? Còn còn cũng còn chút xíu, not much, but yeah, better have more water, okay, than less water, because you don't want to have sucking no water into the machine. It will dry up the motor in there. So you need to add more water than less water. All right, and let's pour out the container. And dump up the wastewater. Đổ cái này thôi, cái nước dơ đổ. Okay, and that's about it, folks. Yeah, so there's a little suck tube right there. That's where the wastewater goes down. Ống nước dơ đó. I'm not sure what that. I think it might be. I think it's an indicator when the wastewater is too full. Okay. Yeah, it's pushing. It might be pushing up, but yeah, not to look in the instructions. Yeah, but I think that's that's indicator that the wastewater is full. Replace wastewater. All right. Well, thanks for watching. Cảm ơn YouTube, gia đình YouTube đã coi cái video này nha. And please subscribe and continue watching, support. You have something else? Trước khi mình xay đậu mới mua về mình nên clean cái máy trước. Yeah, thì ai cũng phải xay, phải clean chứ. All right, thanks for watching. Bye.